Nên mình cũng tiếp tục câu cá lóc nha. Mình câu vùng này nha. Mình phát hiện đầy đã kim nè nhà đó. Nhưng mà nước cũng hơi tông nên mình giữ cái đó có cắn không mày. Đó, thấy không? Rồi. Ta giữ nha. Đó, nó cắn rồi bạn. Nó cắn. Những màu nó ra. Sảy à. Con kia mình giật rớt qua bệnh kia luôn, còn con này dính luôn. Con là cũng được ha, con chưa sảy rồi. À đang gỡ ra luôn này. Em đầu tiên. Em đặt vào vô luôn đó nha. Nước có ổ tiếng sáng này nha. Đó, ổ tiếng sáng đây nha. Nhớ ra cắn không? Chắc này không cắn quá nha. Nó cắn rồi nè. Cá chúc đây nè. Bắt luôn đó nha. Nó nuôi nó ngày nào luôn. Đang còn cho cái thì cắn không. Không được.
21 chỉ luôn. Con thứ hai của mình luôn cả nhà. Rồi, bỏ vô luôn. Ở đây luôn cả nhà, ở có đèn luôn cả nhà, đèn chẳng đi rồi, giữ luôn, nó có cắn gì không? Mình coi cái này mình xem nha. Cái này dậm là con bự bự rồi nghe. Cắn mình quay cho cái nhà mình xem nha. Cắn cả nhà. Móc ngồi cho cả nhà. Nè móc. Mình câu bằng mái ốc nha. Đó. Rồi. Mình giữ nó luôn cả nhà. Ba tầm gam, bốn tầm gam coi nha. Quá luôn coi nha. Mình bỏ vô nha, ngon lành. Nãy giờ có nữa mình quay cả nhà xem nha. Một con thứ ba của bình luôn nha. Bỏ vô luôn cả nhà. Đã quá, ba còn lại. Nãy giờ nó chảy. Còn cái dí dí vậy kìa, để mình dự dịch thôi cả nhà. Có đâu nó không cắn chứ, cuối cùng nó cũng cắn nè. Rồi để mình đó. Mình mồi luôn cả nhà. Đắt luôn. Cái không? Xíu à,
dính luôn nha, không được nha, chứ không thấy nhỏ mấy nha nè. Đó, được nha nha. Con thứ tư của mình luôn nè, con này là con thứ tư của mình đó nha cả nhà. Cũng được, bữa nay không có, xem bữa nay cũng được 4 con ở nhà, 4 con rồi đó. Mình về tới nhà cả nhà ơi, đang về nè, nhà mình đó cả nhà. Hôm nay mình cũng được 4 con ha, nói chung là cũng có cá ăn cả nhà ơi. À, được 4 em, à, về còn ở nhà mình đắt nha cả nhà xem nha. Mấy gà của mình nè, đi qua cầu dây mới tới nhà nè cả nhà. Ui, ui. Đây em, 4 em, bữa nay được 4 em cả nhà. Có em bự nha, tầm cái này có 3 tầm mấy gà mà. Mình cũng tạm biệt cả nhà luôn nha, hẹn gặp lại các bạn clip sau nha. Đây, 4 chú cả nhà, có chú này bự nè, bỏ vô cả nhà.